Xin chào các bạn. Để có thể trồng được những cây hoa phong lan, luôn có được rất nhiều hoa, hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng rất đơn giản. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được khỏe mạnh. Cũng cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan có được nhiều cành hoa phát triển. Nó sẽ giúp cho cây được xanh tốt, khỏe mạnh. Với một cách chăm sóc đơn giản, những cây hoa lan sẽ được xanh tốt và hoa quanh năm. Khi một cây hoa lan mua về thì việc đầu tiên các bạn nên tiến hành thay chậu, hoặc những cây đã trồng lâu mà nó không phát triển và đã làm cho những chiếc rễ ở đây đã bị hư. Và chất trồng này nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Nếu chúng ta không biết cách thì những cây hoa lan như thế này sẽ rất khó phát triển trong môi trường bên ngoài. Hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ bị hư và những rễ bị thối. Vì chúng ta để lại hoặc là không kiểm soát kỹ thì những rễ này sẽ ảnh hưởng đến những rễ đang phát triển và sẽ làm thối những chiếc rễ ở đây. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và khi chúng ta làm cách này, nó sẽ loại bỏ nấm và côn trùng còn bám trên rễ. Và khi những chiếc rễ được sạch thì nó cũng sẽ giúp cho những rễ mới được phát triển nhanh hơn. Và những chiếc lá này các bạn cũng phải rửa cho thật sạch. Sau đó dùng một cái khăn sạch và chúng ta lau lại. Khi các bạn thực hiện cách làm này thì những chiếc lá nếu bị nấm hoặc bị côn trùng bám vào đây thì nó sẽ giúp cho những chiếc lá được sạch, và quá trình này sẽ giúp cho cây được phục hồi, phát triển rất nhanh. Nếu các bạn thay chậu hoặc chúng ta phục hồi hoa lan thì những cách làm như thế này rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển.
Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển và có được rất nhiều hoa. Hoặc là khi chúng ta sử dụng thì những phần vỏ này các bạn đừng bỏ đi. Nó sẽ rất tốt cho hoa lan phát triển. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy để nước này nguội trong 4 giờ. Vào phần củ hành này, các bạn hãy sử dụng 1/4. Và hãy cắt nhỏ ra. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy để nước này nguội trong 4 giờ. Sau 4 giờ, dinh dưỡng trong hành đã rất nhiều. Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và cho nước hành này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được phát triển và rễ sẽ không bị nấm và không bị thối. Khi các bạn trồng hoặc hồi sinh hoa lan sẽ phát triển rất nhanh. Và các bạn hãy dùng nước này để chúng ta lau những chiếc lá. Nó giúp cho những chiếc lá khi trồng hoặc phục hồi thì nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất tốt. Dưới mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và hành sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất tốt nhờ cách làm đơn giản này. Nó sẽ giúp cho hoa lan được khỏe mạnh hơn. Và hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất dễ tìm tại nhà. Cây sẽ luôn được khỏe mạnh, xanh tốt
bền vững theo thời gian. Lá rất cứng cáp, rất xanh và rất khỏe, và cũng là cách để lột bỏ bụi bẩn rất hiệu quả. Hoa lan sẽ được xanh tốt và khỏe mạnh hơn nhờ cách làm đơn giản này. Nó sẽ giúp cho những cây yếu và kém phát triển sẽ dần được xanh và được hồi sinh những chiếc rễ rất tốt. Cây sẽ có được những chiếc rễ phát triển nhanh hơn. Sau 4 giờ, các bạn cũng lọc lấy nước hành này. Cho thêm vào 1 lít nước. Các bạn chuẩn bị sẵn vỏ thông. Cho nước hành vào đây để khử khuẩn cho chất trồng. Và chúng ta chuẩn bị rêu. Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này chất trồng đã được khử khuẩn rất tốt. Và chúng ta sẽ trồng lại cây. Các bạn cho rêu vào trên mặt chậu để giúp cho cây được giữ ẩm. Khi cây được chắc chắn thì nó sẽ ra rễ rất nhanh.
Khi đã trồng xong, các bạn hãy để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Và chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Và chỉ tưới vừa đủ ẩm. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển và có được nhiều hoa. Kết quả, sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được xanh tốt và được khỏe mạnh. Một trong những phương pháp đơn giản để các bạn có thể trồng và giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh. Cây đã phát triển được rễ rất khỏe mạnh và những cành hoa đã được mọc lên. Với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển và những cành hoa. Và chúng ta sẽ để cây ở nơi có ánh sáng, tránh để ở những nơi có nắng chiếu trực tiếp. Và khi các bạn để ở những nơi có ánh sáng thì những cành hoa này nó sẽ dài và phát triển tốt hơn. Một trong những cách rất đơn giản. Và với những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển và cành hoa sẽ tốt hơn rất nhiều. Luôn có những phụ đề và những cách chăm sóc mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Và có nhiều cách để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công